Kính chào quý vị, thưa quý vị, ngày hôm nay chúng tôi có mời đến chương trình Thạc sĩ, Dược sĩ Trần Minh Tâm trưởng Trung tâm Tư vấn và Giới thiệu Sản phẩm Công ty Cổ phần Dược phẩm Trường Thọ. Và cô cũng là người có hơn 30 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực nghiên cứu dược phẩm. Thưa dược sĩ, việc điều trị các bệnh về xương khớp không chỉ phụ thuộc vào thuốc hay các sản phẩm hỗ trợ, mà còn phụ thuộc vào bản thân người bệnh. Vậy dược sĩ có lời khuyên nào cho người bệnh trong trường hợp này? Câu hỏi này, tôi nghĩ rằng có rất nhiều người cũng thắc mắc và lúng túng trong việc điều trị. Tôi sẽ quay trở lại một chút trong nguyên tắc điều trị này. Nói cách khác là quay lại định nghĩa về thuốc. Trong ngành dược của chúng ta, vai trò của thuốc được hiểu là một cái phương tiện chủ yếu, quan trọng không thể thiếu trong công tác phòng và điều trị bệnh cho người dân. Tuy nhiên ngành dược khẳng định rằng thuốc không phải là phương tiện duy nhất, hay nói cách khác để khỏi một căn bệnh nào đấy. Trên cơ thể của một người bệnh thì phải kết hợp rất nhiều yếu tố. Một là người bệnh phải được chẩn đoán đúng. Tất nhiên, chẩn đoán phải dựa trên cái cơ sở thăm khám và các chỉ số của các xét nghiệm cận lâm sàng. Thứ hai là dùng đúng thuốc. Thứ ba là phải có chế độ chăm sóc, chế độ dinh dưỡng hợp lý. Thứ bốn là bệnh phải có chế độ tập luyện hợp lý và thậm chí cả yếu tố nghị lực, tức là lý trí của người bệnh. Người bệnh mà có niềm tin rằng mình sẽ khỏi nếu như mình tuân thủ chỉ định điều trị, hướng dẫn điều trị của thầy thuốc thì chắc chắn bệnh sẽ nhanh khỏi. Ngược lại, nếu người bệnh thứ hai cũng trong tình trạng bệnh như người bệnh thứ nhất nhưng nếu cứ suốt ngày không có niềm tin và cảm thấy rất là lo lắng là bệnh mình là bệnh nặng, và chắc chắn là việc điều trị cũng rất khó. Hơn nữa, cái người bệnh mà lý trí kém hiển nhiên là sẽ không tuân thủ cái việc tập luyện, không tuân thủ cái chỉ định chăm sóc của điều dưỡng viên. Cho nên ngoài cái việc sử dụng sản phẩm thì người bệnh nên phối hợp tất cả những yếu tố như tôi vừa nói. Thậm chí là tập luyện. Nhưng tập luyện lại có một cái điều cần phải lưu ý cho các bạn. Tập luyện nó phải hợp lý chứ bệnh đau xương khớp và bệnh thoái hóa khớp là bệnh của tuổi già. Khi đến tuổi trung niên thì con người sẽ cảm thấy là hệ xương khớp của mình nó kém đi rất nhiều. Biểu hiện có thể là đau, có thể là viêm, có thể là nhức mỏi, đi lại khó khăn, chậm chạp. Lý do là hệ xương khớp của chúng ta cũng thoái hóa cũng như các cơ quan trong cơ thể, đã bước vào giai đoạn thoái trào. Hay nói cách khác là bệnh viêm khớp hay bệnh xương khớp chủ yếu hay gặp ở người cao tuổi. Và người cao tuổi lúc này đã được nhà nước cho nghỉ chế độ có thời gian cho nên rất chịu khó để tập luyện thể dục. Tuy nhiên nếu như không lưu ý thì chúng ta có thể làm nặng thêm bệnh. Tôi ví dụ người bệnh bị thoái hóa khớp gối là có biểu hiện đau khớp gối. Lúc đó rõ ràng cái hệ sụn của người bệnh đã kém đi rồi. Hay nói cách khác là cái phần đệm giữa hai cái đầu khớp nó sẽ mỏng đi. Cho nên hai đầu khớp gặp áp lực bị đè nén bởi trọng lực của cơ thể xuống nhiều nó sẽ làm đau hơn. Cho nên cái người mà lạm dụng quá cái việc đi bộ để tập luyện thì chắc chắn lại làm tăng thêm cái triệu chứng đau khớp gối. Cho nên là khuyến cáo với quý vị nên phối hợp việc dùng sản phẩm và các yếu tố khác, trong đó có cả yếu tố tập luyện, nhưng nó phải hợp lý. Cho nên người ta phải quy định là chỉ nên đi bộ mỗi ngày khoảng 1.500 đến 2.000 bước. Hay quy ra thời gian khoảng 10 đến 15 phút chứ không nên quá nhiều bởi
vì quá nhiều sẽ khiến cho bệnh chuyển biến xấu hơn đối với các biểu hiện đau của khớp gối. Xin cảm ơn cô đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay. Thưa quý vị, khi chúng ta phát hiện ra dấu hiệu của bệnh xương khớp thì chúng ta cần phải đến ngay các cơ sở y tế sẽ nhận những lời tư vấn chính xác từ các y bác sĩ, và bên cạnh đó thì chúng ta cũng có thể sử dụng các sản phẩm có chức năng hỗ trợ bảo vệ sức khỏe xương khớp, và trong đó có sản phẩm Phong đau xương khớp TT. Một lần nữa xin được cảm ơn dược sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Chúc dược sĩ luôn có thật nhiều sức khỏe và thành công trong cuộc sống. Xin cảm ơn tất cả quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình. Xin kính chào và hẹn gặp lại.